cua. Em có khỏe không? Em nói gì? Rất vui được gặp chị à? Hôm nay em phải vào bụng chị đấy. Cái gì cơ? Dobry à? Good à? Ok. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Trang Tia TV. Hôm nay Trang sẽ hướng dẫn mọi người cách làm sạch cũng như chế biến king crab tại nhà vô cùng nhanh và đơn giản. Trước hết bạn hãy lấy một cái cọ để cọ sạch bề mặt bên trong của con cua đi và cắt những cái càng ra bằng kéo to. Hôm nay mình có sự trợ giúp của bố mình và bây giờ bạn phải lấy cái bẩn ở phần dưới mu đít của con cua ra. Cái trắng trắng bầy nhầy đấy chính là cái bẩn, mình phải vứt đi, không ăn được. Rửa sạch lại bằng nước và cọ những cái bên cạnh. Bây giờ chúng ta hãy dùng sức để mở cái mang cua ra nhé. Rửa sạch cái mang cua, những cái bầy nhầy còn dính lại ở mang cua chúng ta cũng vứt đi luôn. Tiếp tục chà nào. Tiếp theo chúng ta lấy kéo cắt những cái khấc của con cua ra và mình sẽ để 2 nồi để luộc con cua này. Một cái nồi để chuyên những cái càng bé nó dễ chín, còn một cái nồi thì mình sẽ để chuyên những càng to cũng như là cái phần thịt của con cua là cái chỗ lâu chín nhất thì chúng ta sẽ phải luộc nó lâu hơn. Con cua hôm nay nhà mình ăn có trọng lượng là 2,5 cân và khi mà mình luộc thì mình chỉ sử dụng nước trắng bình thường cùng với sả đập dập mà thôi. Mình sẽ không cho thêm muối nữa bởi vì cua biển nó đã có vị mặn nhất định rồi. Đây là cái nồi to, bên trong mình đựng càng to cùng với thịt cua dày mình đã luộc trong vòng 25 phút. Còn một cái nồi bé bên cạnh là càng bé, mình chỉ luộc trong vòng 10 phút mà thôi. Trong lúc đợi cua chín thì mình hãy đi làm nước sốt nào. Đầu tiên là nước chấm phô mai. Ở đây thì mình có 1 thìa bột mì trắng và 200ml sữa tươi. Mình sẽ sử dụng là 3 thìa dầu ăn và 100g phô mai cheddar. Khi chảo nóng bạn hãy cho dầu vào và tiếp đến là bột mì. Các bạn hãy đảo lên nhé. Lúc này thì các bạn hãy để lửa nhỏ thôi nhé. Và tiếp theo bạn hãy đổ 1/3 cốc sữa vào. Khuấy đều. Khi mà bạn đã cảm thấy nó có một sự sánh nhẹ thì hãy chậm chậm đổ thêm sữa vào nhé. Và tiếp tục cho phô mai vào. Hãy cố gắng đảo nhiều lần để cho phô mai cùng hỗn hợp được kết dính vào với nhau. Và chúng ta đã được thành quả rồi. Tiếp theo là nước sốt chua cay của Thái. Ở đây mình có thân cây rau mùi, 1 tép tỏi, 1 quả ớt đỏ và 1 quả ớt xanh, 2 thìa nước mắm, nước cốt chanh từ 1/2 quả chanh và 3 thìa đường nâu. Mình cho thân cây rau mùi, đường, tỏi và ớt vào máy xay lên. Mắm thì mình cho nước cốt chanh vào và khi hỗn hợp xong thì mình hãy cho vào và mình khuấy đều lên. Nước sốt thành công là nước sốt hơi có một chút sánh nhẹ.
Loại nước sốt này cũng có thể coi là nước sốt ngon nhất trong 3 loại nước sốt. Nó ăn rất là hợp với tất cả các loại hải sản. Các bạn nhất định nên thử làm cái nước sốt này nhé. Và tiếp theo là loại sốt thứ 3. Ở đây mình chuẩn bị 2 cái lá chanh xanh, 1/3 quả ớt chuông xanh Đà Lạt, 1 quả ớt xanh cay, 1/2 thìa muối và nước cốt chanh từ 1/2 quả chanh, 2 thìa sữa đặc hay còn gọi là sữa đặc ông Thọ và 1 thìa đường nâu. Tất cả các nguyên liệu bạn hãy cho vào máy xay cho thật nhuyễn. Đó chính là thành quả của chúng ta. Ta-da! Nhìn hấp dẫn chưa? Ăn nhiều chứ. Thơm đó. Chấm cả 3 vị đi. Ô cái nào không? Cảm ơn mọi người đã theo dõi kênh và hãy ấn like và subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn mọi người.